bò cuốn lá lốt. Nguyên liệu: 70 lá lốt, 500g thịt bò xay, 50 đến 100g mỡ gáy, 3 tép tỏi lớn, 2 cây xả, 2 củ hành tím, bột nêm, một chút bột ngũ vị hương, đường, hạt tiêu, mỡ hành, lạc rang đập dập, dứa, tỏi, ớt, nước cốt chanh, đường, rau sống như chuối xanh, dưa leo, khế rau thơm. Cách làm: băm nhuyễn 3 tép tỏi với xả hành tím, lấy một nửa phi với dầu ăn cho vàng, Nửa còn lại ướp với thịt bò xay và mỡ gáy, lục chín cắt sợi hoặc hạt lựu, cho thêm vào thịt bột nêm, ngũ vị hương, đường, hạt tiêu, cuộn thịt với lá lốt, xiên từng sâu, đem nướng trên bếp than hoặc rán qua rồi nướng bằng bếp ga, lật đều hai bên cho vàng là được. Pha mắm nêm, dứa cắt hạt lựu, tỏi ớt thật nhiều, cho chút nước cốt chanh, một muỗng nhỏ đường trộn đều.